Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous, I couldn't speak. In that very moment, I found the one and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you. We'll have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Have is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. Falls in love, we'll let her go. You're insecure, don't know what for. You're turning heads when you walk through the door. Don't need makeup to cover up. Being the way that you are is enough. Everyone else in the room can see it. Everyone else but you. Oh. Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets me over. But when you smile at the ground, it ain't hard to tell. You don't
you flip, your hair gets me overwhelmed. But when you smile at the ground, it ain't hard to tell. You don't know your beauty, baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed. But when you smile at the ground, it ain't hard to tell. You don't know. You don't know your beauty, boy. If only you saw what I can see, you'll understand why I want you so desperately. Right now I'm looking at you and I can't believe you don't know. You don't know your beauty, boy. You don't know your beauty, boy.
trông vào xa xa, cớ sao không nhìn thấy anh? Từ lâu đã ngắm em xinh như một thiên thần. Ghét ghê ai cần biết anh, người ta đang ngắm muôn hoa vào mùa xuân. Do em là nắng bay khắp dương gian, cho mùa đông kia lùi tan để xuân huy hoàng. Mùa xuân đang đến cho nghìn sắc hoa rực rỡ, cho đám em thơ vui đùa mới trong ngày mới, cho lứa đôi ta muôn nghìn năm không rời xa và tình cờ thêm thiết tha. Ngất ngây trong tình đắm say, người yêu anh hỡi ước mơ gì hôm nay? Ước mơ nhỏ bé thôi, cầu cho thế giới vui trong an bình muôn đời. Chắc em cũng từng ước ao, rồi đây ta sẽ đón xuân nơi miền trăng sao. Ước mơ em thật lớn lao, mơ đôi mình đứng dối nhau. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Between your heart and mine, the smile on your face lets me know that you need
say it best. When you say nothing at
dài chung rượu nồng. Mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. Một, hai, ba, yo! Mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly, để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng bà con ơi, ta chúc hai họ thêm thân. Mừng người ta vui, lòng mình cũng vui. Chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Vui luôn nha. Mình mừng hôm nay có người thành hôn. Mình chúc hai họ sớm có cháu đẻ bầu. Mừng người ta vui, lòng mình cũng vui. Chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi. Chúng
mùa xuân này anh sẽ cưới em, bỏ thời gian cách xa đời chờ. Đường xa nhà vang tiếng pháo vui, theo kiều hoa có đôi phù dê. Còn trong đời bạn bè dám tên, bạn ngoài xa đã xa thật rồi đâu còn. Mùa xuân này anh sẽ cưới em, lưu bạn xa chắc không kịp mời. Đường chim trời đầy đó bốn phương, đưa đầu non giữa đêm vượt xuôi. Nhờ mây trời rồi mình đưa tin rằng mùa xuân đã lên cờ trong đôi mình. Mùa thu còn đó, mùa đông thì chưa xa. Tình dẫn ngút ngàn, anh lo gì thời gian. Mùa thu sẽ đến, mùa đông rồi qua. Mùa xuân này ta sẽ có nhau trong ngày vui áo em màu hồng. Màu hy vọng tô thắm áo anh, màu tình yêu ngát trên đồng lúa. Màu huy hoàng dịu dàng quê hương, vào đầu xuân chứa trang truyền tình đôi mình. Cánh xa mây núi, qua dòng mây đèo. Chiều chiều sáo thổi diều bay, chim non ca hót, lúa thơm đầy đồng. Nhà em ở tận phố đông, đường xe nhà mới, phố phường mà xôn xao. Thương em dù ở phương nào, tình trong mà duyên thương em. Mấy núi anh cũng treo, mấy sông anh cũng nổi, mấy đèo anh cũng qua. Miễn sao tình nghĩa đôi ta trăm năm mình gắn bó mặn mà yêu nhau. Nhà anh ở tận non cao, cách xa mấy núi, qua sông mây đèo. Chiều chiều sáo thổi diều bay, chim non ca hót, lúa thơm đầy đồng. Nhà em ở tận phố đông, đường xe nhà mới, phố phường mà xôn xao. Thương em dù ở phương nào, tình trong mà duyên chẳng. Thương em, mấy núi anh cũng treo, mấy sông anh cũng lội, mấy đèo anh cũng qua. Miễn sao tình nghĩa đôi ta trăm năm mình gắn bó mặn mà yêu nhau. Thank you.
non cao, cách xa mây núi, qua dòng mây đèo. Chiều chiều sáo thổi diều bay, chim non ca hót, lúa thơm đầy đồng. Nhà em ở cạnh phố đông, đường xe nhà mới, phố phường mà xôn xao. Thương em dù ở phương nào, tình trong mà duyên trắng ngọt ngào cho nhau. Thương em mấy núi anh cũng treo, mấy sông anh cũng nhồi, mấy đèo anh cũng qua. Miễn sao tình nghĩa đôi ta trăm năm mình gắn bó mặn mà yêu nhau. Miễn sao tình nghĩa đôi ta trăm năm mình gắn bó mặn mà yêu nhau. Chung xa ai còn vẫn vương sông hồ, mà nơi đây bỗng dừng bước phiêu du. Ở đây có bếp lửa hồng và nơi đây có mối duyên nồng, cùng nơi đây em đang chờ anh xây mộng kết thơ. Ngày anh đến ấm lại mùa đông giá lạnh mịt mờ, ngày anh đến hoa vườn em ngát hương, sẽ không còn những u buồn, chúng mình mãi gắn bó suốt đời nhau. Ngày anh đến với em, gió cũng hát lao sao, cùng đàn em trong vườn xuân. Chung xa ai còn vẫn vương sông hồ, mà nơi đây bỗng dừng bước phiêu du. Ở đây có bếp lửa hồng và nơi đây có mối duyên nồng, cùng nơi đây em đang chờ anh xây mộng kết tơ. Ngày anh đến ấm lại mùa đông giá lạnh mịt mờ, ngày anh đến cánh hoa vườn em ngắt, sẽ không còn những u buồn, chúng mình mãi gắn bó suốt đời nhau. Ngày anh đến với em, gió cũng hát lao sao, cùng đàn em trong vườn xuân. Ngày anh đến cánh hoa vườn em ngát hương, sẽ không còn những u buồn, chúng mình mãi gắn bó suốt đời nhau. Ngày anh đến với em, gió cũng hát lao sao, cùng đàn em trong vườn xuân.
được hai bạn học trai chúng tôi xin được tiến hành cái phần lễ kinh hôn nhà thố, là buổi lễ rước dâu ngày hôm nay. Chú rể mình cũng và cô dâu Lâm Bích Tiền và lý do là đôi chồng đó chúng ta sẽ dùng chào tay từ người mở đầu. Kính thưa toàn thể vị khách quý như là quý thân tộc chúng ta, đặc biệt là đại diện của hai họ, thì trước tiên xin phép được thay mặt gia đình họ Nhật gia chúng tôi xin được gửi lời toàn thể vị lời và lời chào trân trọng và lòng thành nhất, và cũng xin được thông qua đại diện của hôm hai họ chúng ta có mặt trong buổi lễ ngày hôm nay để chúng ta có thể làm việc xuyên hô hơn cũng như là thắt chặt hơn với toàn thể gia và gia đình. Thì trước tiên về phía họ nhà gái chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu đến toàn thể vị sự hiện diện của ông bà Lâm Quốc Tại, Châu Bình Giang, đại số 04 của Văn Nhã, phường 1 thành phố Liêu, quận Liêu, là song thân của cô dâu Lâm Quốc Tại chúng ta, cũng là chú ông họ nhà gái chúng tôi, phường 7 thành phố Liêu, quận Liêu, là song thân của chú rể cùng lực lượng của chúng ta, cũng là chú ông họ nhà trai, cũng có mặt trong buổi lễ hôm nay, chào tay thật lớn, chào tay thật lớn cùng đón chào ông bà đại diện cho trung tâm hai họ và cũng như các anh chị cô chú đã có mặt trong buổi lễ kinh hôn ngày hôm nay, chào tay thật lớn. Kính thưa quý thần tượng của chúng ta, thì chúng ta cũng đã biết tình yêu luôn là một chủ đề cũng như là một cảm xúc tuyệt vời. Khi hai con hai cháu của chúng ta có làm được một đôi bên gặp được nhau, đó là một cơ duyên, một cái duyên nợ. Thì ngày hôm nay đây thực sự đồng ý và chấp thuận của hai gia đình. Và gần đây nhất là buổi lễ cách đây gần một tháng đó, buổi lễ đại gia khoa tức là buổi lễ kết hôn cho hai con hai cháu của gia đình đó chúng ta rất tuyệt vời. Thì có ấn tượng rằng ngày hôm nay đây là cái lần khá tốt, thì gia đình họ thành trai cũng chính là phần lễ kết hôn của đội dâu, và chúng ta từ những cái ngày này cùng đón chào sự kiện rất là tuyệt vời, đánh dấu một mốc, một thời khắc đáng nhớ nhất trong đời của ông cũng không thể đó chúng ta khi hai em hai con chúng ta chính thức thành họ thành trai. Hai là lễ trùng vào mặt, thứ ba là lễ hôn nhân mới được, và thứ tư là lễ giở mâm chồng cao. Thì xin được định rằng cái mâm chồng cao thì cho cô dâu chú rể chúng ta sẽ thực hiện cái phần nghi thức này, và cũng xin phép được thông qua với gia đình chúng ta là thống nhất là cái phần lên đèn. Kính thưa đồng thể về thì mở đầu cái phần nghi thức lễ ngày hôm nay thì xin được trình đến quý thần tộc của chúng ta, đó là cái phần lễ nhập gia, để giúp cho chú rể phụ của chúng ta sẽ mời rượu mời chào các ông bà trưởng tộc của họ nhà gái chúng ta, cũng như là được thông qua cái phần nghi thức lễ nhập gia.
chúng ta vừa chứng kiến và kiến thức lễ hành giao và lễ trình bảo vật đã diễn ra trong trang trọng và hạnh phúc. Và tiếp theo đây là một phần lễ rất là quan trọng dành cho cô dâu và chú rể chúng ta, xin phép được ra mắt trước là cao đường và trời đất, và sau đó là từ đường tức là ông bà gia tiên, và song đường tức là nội ngoại hai bên của cô dâu và chú rể chúng ta có mặt trong phần lễ ngày hôm nay. Vui sao những chiếc lá trên cao đang tung bay như đón chào, cầm tay cô em và anh nói hãy đi bên anh đến trọn đời, anh biết không em đã vui thật vui. Em hôm nay là cô dâu, không ai vui bằng em đâu, ngắm chiếc nhẫn trên tay sẽ theo em qua tháng ngày, tình yêu của em là anh đó sẽ không ai thay thế được người. Em đang mơ về một ngôi nhà đầy trẻ thơ, mong mơ của em chẳng to lắm, được ngồi bên anh vào mỗi tối và được thức dậy cùng anh mỗi khi bình minh lên, rồi mình có những đứa con trai dễ thương giống bố, còn con gái thì đáng yêu giống em. Ngày hôm nay em thật hạnh phúc được làm cô dâu của anh đó, mình cùng hứa ngày mai sau sẽ không rời xa nhau, dù cuộc sống này thế nào, bên nhau dẫu cho khốn khó, ta sẽ không cách xa bao giờ. Sâu, đi bên anh thật vui sao, những chiếc lá trên cao đang tung bay như đón chào, cầm tay của em và anh nói hãy đi bên anh đến trọn đời, anh biết không em đã vui thật vui. Em hôm nay là cô dâu, không ai vui bằng em đâu, ngắm chiếc nhẫn trên tay sẽ theo em qua tháng ngày, tình yêu của em là anh đó sẽ không ai thay thế được người. Em đang mơ về một ngôi nhà đầy trẻ thơ, mong mơ của em chẳng to lắm. Đó chính là đang quay đường, và qua cái phần nghi thức lễ này thì cô dâu và chú rể chúng ta đã chính thức trở thành vợ thành chồng và có quyền kêu cha mẹ hai bên là cha mẹ, và đi đôi với cái quyền lợi đó là một cái nghĩa vụ rất là thiêng liêng là cô dâu và chú rể chúng ta sẽ phải phụng dưỡng cha mẹ hai bên đến suốt cuộc đời cùng đời. Đó là một điều rất là tuyệt vời. Và khi chúng ta vừa chứng kiến một gia đình nhỏ được hình thành, được sự hậu thuẫn của cha mẹ và gia đình, và một tràng pháo tay thật lớn để cùng chúc mừng gia đình ạ. Thưa quý vị, về thì tiếp theo mình xin được mời cô dâu và chú rể sẽ tự tay thực hiện cái phần nghi thức để dẫn mâm chầu cao. Thì từ xưa đến nay chầu cao luôn là tượng trưng cho sự quấn quýt giữa vợ và chồng, nên chầu cũng lấy thân cao, chúc cho đôi lứa trăm năm trọn đời. Miếng trầu, miếng cao, ngày xưa, chữ tình, chữ duyên, ngày nay, kết chặt vào trăm năm tình đôi lứa, hai họ tình thông ra giờ khăn thiết, sẽ kết dây tơ hồng, đôi lứa nên vợ chồng, son sắc son môi duyên trầu cao, đình đám. Duyên thắm duyên nồng, thuyền đã sang sông, đậu bến uyên ương. Đang bình đang duyên tốt duyên lành, hạnh phúc trăm năm không hề phai úa. Miếng trầu, miếng cau, ngày xưa, chữ tình, chữ duyên, ngày nay. Miếng trầu, miếng cau, ngày xưa chữ tình, chữ duyên, ngày nay. Tiếp tác để cảm ơn và
thím của chúng ta đến đây chung vui và chúc mừng cho hai cháu trong ngày đại hỷ. Ngoài những cái lời chúc đẹp nhất dành cho đôi hôn ta thì vào thứ 8 cũng có một bao lì xì là số 4 là ngưng cho cô dâu chú rể chúng ta. Cảm ơn vào thứ 8 và chúc bà thím 8 thật là nhiều sức khỏe. Cảm ơn rất nhiều. Hãy dâu lại chén rượu lên cho tụi cô, tức là cô hai của cô dâu là rồi, cũng cảm ơn cô hai đã đến đây và chúc cho hai cháu chúng ta cô dâu chú rể cúi đầu hai lễ. Rồi cảm ơn tụi con, là cô hai ạ. Chúc cô hai thật là nhiều sức khỏe, đình Bắc Nam an tọa, và cũng mời chú rể chúng ta dâng rượu lên cho Bắc Nam cha và con gái. Cũng cảm ơn gia đình Bắc Nam đã xin chúc thời gian báo của mình đến đây chung vui và chúc mừng cho hai cháu của chúng ta. Ngoài những cái lời chúc tốt đẹp nhất, rồi cảm ơn gia đình Bắc Nam rất là nhiều, thật cô dâu chú rể cúi đầu hai lễ. Rồi tiếp theo ạ. Chú thím chính. Mời chú rể dân rượu lên cho chú thím chính xin được ra mắt, cũng là chọn đạo là người cháu rể trong gia đình. Rồi xin cô dâu chú rể chúng ta xin được đón nhận cái lời cũng như là những lời dạy của chú thím chính. Cũng cảm ơn chú thím và cô dâu chú rể cúi đầu hai lễ. Cảm ơn. Rồi xin được cảm ơn chú thím rất là nhiều và chúc chú thím thật là nhiều sức khỏe và công trong cuộc sống. Và tiếp theo ạ. Chú bà rất nhiều nhiều chúc cho cậu. Sáng mình lấy ngón cậu bao lên, cậu bao lên mình cùng ly với nhau cái. Rồi xin được đón nhận những cái lời chúc phúc mà cậu bay cậu tư cũng chúc cho các con ta, cũng có phong bao lì xì dành cho hai cháu của mình. Rồi cô dâu chú rể cúi đầu cảm ơn hai lễ cậu ba cậu tư, và cũng cảm ơn cậu ba cậu tư đã đến đây. Hai người ở đây có ai mình vô ạ? Ủa chính đâu? Chính đâu? Nhượng với chính dâng rượu lên cho dì vợ chính. Mọi người ly dì vợ mình cũng ly. Chăm chăm á dì vợ. Hay quá Dượng ơi. Rồi uống rượu cũng có ly xì cho hai cháu. Đưa cho cháu nào cũng được, của chồng công vợ. Rồi cô dâu rể cúi đầu cảm ơn dì vợ hai lễ. Rồi tiếp theo. Tiếp theo ra mắt cũng như là cảm ơn ông Út chúc mừng cho cô dâu chú rể trong ngày đại lễ trăm năm. Cũng không quên lì xì luôn. Rồi cảm ơn cậu Út rất nhiều, là chúc cậu Út phần nhiều sức khỏe. Rồi tiếp theo. Rồi cảm ơn dì Dượng á. Thì trong ngày vui trong đại này thì dì Dượng cũng muốn đi đủ ra mắt của cháu rể, và cũng có đôi lời chúc phúc cũng như là gửi cái phần. Thì dì Dượng chắc con nghĩ là cũng không có tiền đâu, chỉ có vàng thôi thì đeo cho cháu luôn. Rồi cảm ơn dì Dượng rất là nhiều, và cô dâu chú rể cúi đầu hai lễ cảm ơn nha. Mời bác lên nè. Ngồi đi để cho ghi hình. Cũng rất là mừng khi được đón tiếp Bắc Năm, cũng tranh thủ ở đây. Cũng cảm ơn Bắc Năm rất nhiều và chúc Bắc Năm thật nhiều sức khỏe. Để tỏ lòng biết ơn của một chàng rể và cha mẹ của cô dâu cũng như là cha mẹ của chú rể chúng ta sẽ uống ly rượu ra mắt của người con rể và có đôi lời chúc phúc cũng như căn dặn hai con khi đã chính thức trở thành vợ thành chồng. Thank you.
cảm ơn cộng đồng nhà gái chúng ta đã tổ chức cái buổi lễ diễn ra trong trang trọng và vui vẻ. Và hôm nay mặt mọi nhà trai xin được trân trọng kính mời quý ông bà cô chú và các cộng đồng mọi nhà gái cũng như là chủ hôn mọi nhà gái chúng ta sẽ quá bước qua hội đồng nhà trai trước là làm lễ chứng kiến cho các phần thể chúng ta mới được tại hội đồng nhà trai diễn ra trong lúc nữa, và sau đó sẽ chuyển ra nhà hàng để cùng dùng tiền với gia đình để cùng thắt chặt hơn tình cảm không gian hay là và một năm cũ năm qua một năm mới đến. Thay mặt gia đình chúng tôi xin được chúc các ông bà cô chú một năm mới thật nhiều sức khỏe và làm ăn phát tài, xin được cảm ơn rất nhiều ạ. Chị
phụng theo lòng, theo màu áo cưới thắm duyên đôi. Dẫu dễ bạc đầu trăm năm, hai bên đàn gái đàn trai chúc mừng dẫu dễ bạc đầu trăm năm. Treo tút trên cao ánh sao trưng muôn ngọn nến lập lòe đom đóm hoa đăng rước dâu em đi vào làng. Em theo anh đi về, về quê hương ta sống. Em theo anh đi về, tình quê hương mặn nồng. Đồng xanh như gái chưa con lúa nhung xôn xao chào đón. Bầy chim nghệ sĩ khoe khoang thấy em đua nhau hòa đàn. Em thấy không em, em thấy không em, em thấy không em, quê hương ta ôi quê hương tuyệt vời, quê hương tuyệt vời. Gió mắt trăng thanh, ôi gió mắt trăng thanh, dù tình ta sống du con thuyền tình. Em thấy không em, em thấy không em, em thấy không em, quê hương ta ôi quê hương tuyệt vời, quê hương tuyệt vời. Nước mắt hoa thơm, ôi nước mắt hoa thơm, được tình ta đi tới giấc mơ tuyệt vời. Che mắt đôi ta có con chim sâu chỉ lối, vườn cau thơm ngát hương hoa hơi, em theo anh vào nhà. Xin được gửi đến các ông các bà các vị chủ hôn của cả hai họ chúng ta là chúc sức khỏe và là chào chân thân nhất, và cũng sơ lược cái phần nghi thức lễ diễn ra trong mấy phút cỡ thì trước tiên thì cũng để giới thiệu đến hồi nãy về sự hiện diện của chủ hôn hai họ để chúng ta biết qua. Dạ. Thì trước tiên về phía hội nhà gái thì cũng giới thiệu đến hồi nãy về có sự hiện diện của ông bà Lâm Phúc Tải, Châu Vích Giang là song thân của cô dâu Lâm Bích Tiền của chúng ta có mặt trong buổi lễ ngày hôm nay. Một tràng pháo tay thật lớn để cùng chúc mừng cho đó và đồng hành với họ nhà
gái thì xin được giới thiệu với toàn thể vị tham gia với đàn ông bà Lâm Quốc Tải, đó là ông bà Huỳnh Ngọc Thảo và Dương Phú Lo, là song thân của chú rể Ngọc Định của chúng ta, cũng là chú hôn họ nhà trai. Một tràng pháo tay thật lớn ạ. Và cũng nhiệt liệt chào đón các ông bà, các cô chú anh chị về phía họ nhà trai và nhà gái chúng ta đã có mặt tại phòng lễ tại họ nhà trai chúng ta ngày hôm nay. Một tràng pháo tay thật lớn ạ. Cô dâu và chú rể tay trong tay cùng ngọn đèn long phụng tượng trưng cho sự quấn quýt giữa vợ và chồng, xin được kính trình ông bà gia tiên họ tập nhà trai. Mong ông bà phù hộ cũng như là chúc cho đôi nam phong của chúng ta được trăm năm hạnh phúc, hướng về từ đường. Cô dâu và chú rể cúi đầu bốn lễ: nhất lễ, nhị lễ, tam lễ, tứ lễ. Rồi hai em bước vào bên trái và để ghi hình lại cái khoảnh khắc hạnh phúc này, cũng như là đã vừa thượng năm bái đường tức là dân đèn ra mắt ông bà từ đường gia tiên và tộc nhà trai. Và khoảnh khắc này đây thì cô dâu và chú rể chúng ta đã chính thức là trở thành vợ thành chồng, và để cho cô dâu của chúng ta phải đạo là một người con, một người cháu cho gia đình, thì qua các phần nghi thức lại chịu lại, thì xin phép cho cô dâu chúng ta sẽ mời đủ lần lượt các ông các bạn về phía họ nhà trai có mặt trong buổi lễ ngày hôm nay. Hôm nay dân hậu cho cô Lâm và những năm để xin được ra mắt và cũng như là cảm ơn dì dượng tới đây chung vui và chúc phúc cho hai cháu chúng ta ở trăm năm hạnh phúc. Dạ, những năm thì lễ khoảng này ok rồi. Chúc mừng đây, dạ. có lì xì. Và có một số cô chú là không có mặt trong cái buổi lễ ngày hôm nay được, cũng nhờ dì dượng. Rồi giới thiệu cho cô dâu biết là cô Dưỡng Tám An Thọ, và cũng mời cô dâu dâng nụ lên cô Dưỡng. Đặc biệt là rất là cảm ơn các cô Dưỡng, cái dì chú rất là nhiệt tình và dám hết sức mình cho buổi lễ diễn ra trang trọng và hạnh phúc. Rồi mọi đứa chăm hả Dưỡng Tám? Dạ. Mọi đứa chăm năm hay gì? Dạ, mọi đứa chăm đô. Dạ, này là của chú Út ở bên Úc, gửi cho con 5 đô. Chú Út ở bên Úc luôn. Rồi uống đủ chưa? Dạ, uống đủ. Rồi mời đủ đi. Dạ. Rồi cảm ơn. Mình gặp nhau nha. Dạ. Hai đứng dị giữ hai. Hai cũng xin được ra mắt và cũng mời rượu. Hai Dượng Hai cũng cảm ơn dì Dượng Hai của chúng ta đã có mặt trong buổi lễ ngày hôm nay, và gửi đến cho đôi tân hôn của chúng ta những lời chúc hạnh phúc nhất, cũng như là một ít lì xì. Dạ. Có ghi tên hết là gì hai vậy hả? Dạ. Và cô dâu chú rể cúi đầu cảm ơn dì Dượng Hai hai lễ. Dạ, cảm ơn dì Dượng Hai. Hai chồng có gì hay kèo đâu? Vô chỗ Dượng Út trước là uống rượu ra mắt của cháu dâu, sau đó là chúc cho hai cháu của chúng ta những cái gì đẹp nhất, hạnh phúc nhất. Thì dì Dượng cứ gửi đến cho hai cháu và uống rượu trước đi. Rồi đứng đây. Ông bà ông ôm lại mấy năm gì trước rồi. Ngọt quá. Cũng ly lắm rồi. Rồi, có lì xì cho cháu luôn. Có gì hả? 100% thôi. Rồi, cảm ơn dì Dượng uống rất là nhiều. Dạ. Rồi, tiếp theo. Cô dâu bướng vào bên phải. Mời mời cô dâu dân rượu lên cho cậu mợ mời. Rồi cậu mợ mình cũng ly cái. Rồi cười cứ uống chăm chăm ha. Rồi chúc mừng cho hai cháu chúng ta những gì là tuyệt vời nhất à. Rồi cũng không quên lì xì luôn nha. Đừng có quên. Nhiều bao là uống nhiều ly đó nha. Rồi cảm ơn. Rồi bác Bảy uống nhiều, bác Bảy chai đi, hai ly. Rồi cảm ơn bác Bảy rất là nhiệt tình. Dạ. Tiếp theo mà cảm ơn dì Tám, là đến đây chung vui, và trong cái ngày đại lễ này thì cũng chúc cho hai cháu chúng ta trăm năm hạnh phúc. Dạ. Dì Tám, uống cạn rồi cũng lì xì cho hai cháu luôn và đưa cho cháu luôn. Dạ. Rồi cảm ơn. Hai uống hai ly luôn đúng không hai? Có hai lẻ luôn, lẻ luôn. Dạ luôn á. Dạ uống này phải luôn. Vậy là hai bao lì xì. Vậy là hai bao lì xì rồi đó. Bị gài rồi. Rồi cảm ơn bác hai. Rồi còn ai nữa không? Cô dâu nhân rượu lên cho cổ. Mời rượu cổ. Chỉ có hai. Bác hai đâu rồi.
Còn ai nữa không? Dạ, nhiều à. Rồi đưa cho cha em luôn, cho cháu luôn đi. Rồi chứng kiến các ông bà, các cô chú của hai họ chúng ta thì xin được mời cô dâu sẽ dâng rượu lên cho cha mẹ chồng để tỏ lòng hiếu thảo một nàng dâu trong những tháng năm dài sắp tới. Và cha mẹ của cô dâu và chú rể chúng ta sẽ nhận ly rượu ra mắt của con dâu, cũng như có đôi lời chúc phúc hoặc là căn dặn cho hai con của chúng ta khi đã trở thành vợ thành chồng. Dạ. Rồi mời rượu. Cha mẹ cũng được ly, cùng ly nhau nha. Rồi. Rồi mấy giờ mình đi qua nhà hàng với ta? Rồi cha mẹ chúc cho hai con được trăm năm phúc nữa luôn. Rồi tới là cảm ơn, đặc biệt là họ nhà gái chúng ta đã giới được thay mặt họ nhà trai. Xin được kính mời quý vị chúng ta sẽ nghỉ ngơi trong giây lát và sau đó sẽ di chuyển ra nhà hàng Sài Gòn Bạc Liêu. Và chúng ta sẽ dự buổi tiệc rượu thân mật với hai cái gia đình họ nhà trai để một lần nữa thắt chặt hơn cái tình cảm thông gia của hai gia đình. Và xin được chúc cả gia đình chúng ta một năm mới thật là sức khỏe và một cái mùa Noel thật là an lành và hạnh phúc. Xin được cảm ơn rất nhiều ạ. Đám cưới em là cô dâu. Đám cưới chú rể là ai? Và sau một ngày mình sẽ là một gia đình, là cha mẹ tuyệt vời của những bé tươi xinh. Hạnh phúc ta cùng nâng ly. Cầu chúc trên con đường đi. Ngập tràn tình yêu mình chia sẻ bao vui buồn. Ta bên nhau tới đầu bạc răng long. Ngày cưới hạnh phúc. Ngồi viết thiệp cưới mà em như mơ. Ngồi ngắm anh cưới lòng em vui thẫn thờ. Sau bao nhiêu tháng năm đợi chờ, giờ em rạng rỡ vây cưới cô dâu. Nụ cười mẹ cha nao nức trẻ thơ. Bạn bè chúc phúc lòng anh bao bất ngờ. Anh hạnh phúc như chưa bao giờ, nguyện bên em xây ngôi nhà ước mơ. Đám cưới em là cô dâu. Đám cưới chú rể là ai? Và sau một ngày mình sẽ là một gia đình, là cha mẹ tuyệt vời của những bé tươi xinh. Hạnh phúc ta cùng nâng ly. Cầu chúc trên con đường đi. Tràn tình yêu mình chia sẻ bao vui buồn, ta bên nhau tới đầu bạc răng long. Ngày cưới hạnh phúc. Ngồi viết thiệp cưới mà em như mơ. Chúc phúc lòng anh bao bất ngờ. Anh hạnh phúc như chưa bao giờ. Nguyện bên em xây ngôi nhà ước mơ. Đám cưới em là cô dâu. Đám cưới chú rể là ai? Và sau hôm nay mình sẽ là một gia đình, là cha mẹ tuyệt vời của những bé tươi xinh. Hạnh phúc ta cùng nâng ly. Cầu chúc trên con đường đi. Ngập tràn tình yêu mình chia sẻ bao vui buồn. Ta bên nhau tới đầu bạc răng long. Ngày cưới hạnh phúc. Đám cưới em là cô dâu. Đám cưới chú rể là anh. Và sau hôm nay mình sẽ là một gia đình, là cha mẹ tuyệt vời của những bé tươi xinh. Hạnh phúc ta cùng nâng ly. Cầu chúc trên con đường đi. Ngập tràn tình yêu mình chia sẻ bao vui buồn. Ta bên nhau tới đầu bạc răng long. Ngày cưới hạnh phúc.
Chưa biết nhau, hè xuân sao trôi qua đã lâu. Gặp nhau đôi câu anh nói sao dịu dàng. Rồi thu đi qua cho lá rơi, giọt mưa thu ru em mãi thôi. Hồn em khi không sao xuyến môi khi gặp anh. Tàn đông heo mây cứ gió lay, dù nghe tim em bao ngất ngây. Vì sao đôi khi anh nói không nên lời. Tàn trôi heo mây khi em bay, mùa xuân trên cao rêu đắm say. Lòng ta lao sao khi nắm tay nhau lần đầu. Em ơi xuân về bao nhiêu hoa lá rơi, câu cười câu ca thêm ngất ngây. Tình khúc lỡ đôi thành lễ tân hôn. Vậy là một mùa xuân nữa đã về với chúng ta. Một mùa xuân của tình yêu hoa lá cỏ cây. Đầu đó cành mai cành đào nở bừng trong sắc xuân, là cái tập thể quý vị cầm trên tay cánh tiên hồng báo hiệu kết quả của một tình yêu. Và tình yêu tuyệt vời của ngày hôm nay của Ngọc Định và Bích Tiên cũng không nằm ngoài quy luật mà tạo hóa đã ban tặng. Trải qua năm trời tháng đợi thì đôi tư hôn của chúng ta được sự chấp thuận của hai bên đình đã quyết định chọn ngày hôm nay đây là ngày đánh tốt để đánh dấu một sự kiện tuyệt vời, một cột mốc đáng nhớ nhất trong đời đôi tư hôn của ta, đó chính là trở thành vợ thành chồng. Và khoảnh khắc ngày đây thì gia đình có tổ chức một buổi tiệc để gặp gỡ toàn thể những vị khách quý và những vị khách rất là đặc biệt của gia đình chúng ta có mặt trong buổi lễ ngày hôm nay, cùng chứng kiến cho đôi tân hôn của chúng ta bước lên lâu đài hạnh phúc. Và giờ đây xin mời toàn thể những vị khách quý chúng ta hãy cùng lắng động trong giây lát và cùng hướng về hai người đẹp nhất buổi tiệc ngày hôm nay, đó chính là chú rể Huỳnh Ngọc Lĩnh tay trong tay cùng cô dâu Lâm Bích Tiên. Và hãy dành một tràng pháo tay thật kèn lớn thay báo để cùng chào đón và chúc mừng. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị đang nở nụ cười hạnh phúc và ấm áp trên môi, cô dâu và chú rể tay trong tay đang tiến về sân khấu cũng như là lâu đài hạnh phúc dành đi cho đôi tân hôn của chúng ta. Khoảnh khắc ngày đây chúng ta hãy dành một tràng pháo tay một lần nữa để cùng chào đón đôi tân hôn ta bước lên lâu đài. Và chúng ta vừa chứng kiến những bước chân tự tin của hai người con của gia đình đã sải bước lên lâu đài hạnh phúc. Đâu đó là những ánh mắt dõi theo của các bậc làm cha làm mẹ từ khi con mình còn trong bụng tới khi bé xíu chập chững bước đi và cho đi đến trưởng thành ngày hôm nay thì một nửa của nhau, đó là một điều rất đáng trân trọng và tri ân. Và phút giây trong đoạn này thì lâm người xin phép được thay mặt cho đôi tân hôn của chúng ta xin được trân trọng kính mời bước lên sân khấu những nhân vật quyền lực và quan trọng nhất trong cuộc đời của đôi tân hôn của chúng ta, đó chính là các bậc làm cha làm mẹ. Trước tiên xin được trân trọng kính mời sự hiện diện của ông bà Huỳnh Ngọc Thảo, Dương Tú Long, ngụ tại số 6702 Trần Phú, hẻm 10, phường 7, thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu, là trong thân của chú rể Huỳnh Ngọc Lĩnh chúng ta, cũng là chú hôn họ nhà trai, bước lên sân khấu để ra mắt toàn thể quý vị của khách. Ôm chào tay thật lớn quý vị cùng chào đón và chúc mừng. Và đồng hành với họ nhà trai, chúng tôi xin được trân trọng kính mời và giới thiệu bước lên sân khấu thông gia với gia đình ông bà Huỳnh Ngọc Thảo đến từ số 04 Ngô Quang Nhã, phường 1, thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu. Xin được trân trọng kính mời sự hiện diện của ông bà Lâm Quốc Tại, Châu Đức Giang, là song thân của cô dâu Lâm Bích Tuyền của chúng ta, cũng là chủ hôn họ nhà gái, bước lên sân khấu để ra mắt toàn thể quý vị và khách. Chúng ta sẽ cùng chào tay thật lớn và những cái cùng chào đón và chúc mừng. Và tuyệt vời này mà chúng ta vừa chứng kiến một hình ảnh lung linh tuyệt vời ấm áp của đại gia đình chúng ta sẽ được ra mắt toàn thể quý vị, cũng như là nói lên lời cảm ơn toàn thể quý vị và khách đã không ngại sẽ ra soi cũng như tạm gác lại công việc cũng như là những hoạt động vui chơi của quý vị đã đến với trung tâm tiệc cưới Sài Gòn của chúng tôi ngày hôm nay trước là dùng buổi tiệc rượu thân mật này và sau đó là chúc mừng cho đôi tân yêu của chúng ta được trăm năm hạnh phúc. Thì không biết nói gì hơn, Tân Lan và Tân Lương xin phép được thay mặt gia đình xin được bước lên một bước và cúi đầu cảm ơn toàn thể quý vị và khách bằng hai lễ, nhất lễ, nhị lễ, và xin được cảm ơn Tân Lan và Tân Lương của chúng ta. Và tiếp tục phần nghi thức trong chuỗi lễ tân hôn ngày hôm nay thì xin được mời Tân Lan và Tân Lương sẽ tiến tới pháp ly để thực hiện nghi thức rót rượu chào mừng. Chỉ muốn nói một điều, lấy anh đi
để thôi đường về cô liêu. Bên nhau sớm chiều, thương nhau thật nhiều và yêu như chưa từng yêu. Hỡi anh yêu, em cũng muốn nói một lời mình cưới nhà anh. Người em chỉ cần anh thôi. Yêu anh mất rồi, chưa bao giờ nguôi. Mình sinh ra để thành đôi. Đừng ngại ngần gọi tên em đi. Đừng ngại ngần gọi tên anh đi. Đừng ngại ngần gọi tên nhau đi. Mình cưới nhau đi. Chẳng chờ gì chồng ơi em đây. Chẳng chờ gì vợ ơi anh đây. Ngày tuyệt vời nào hơn hôm nay. Mình cưới nhau ngay. Yes I do. Anh sẽ mãi là chồng của em. Yes I do. Em sẽ mãi là vợ của anh. Hôn nhau đi em còn chờ gì. Hôn em đi anh còn chờ gì. Từ nay về sau mình chung bước đi. Yes I do. Anh yêu em hơn ngàn đắm say. Yes I do. Em yêu anh trong từng phút giây. Yêu nhau đến mai về sau. Bên nhau đến khi bạc đầu. Mình sẽ hạnh phúc dù ở nơi đâu. Chỉ cần có nhau. Kính thưa thành nữ, ban khách cùng gia đình hai họ đã có mặt trong lễ tân hôn của chị Bích Tuyền cùng anh Ngọc Lĩnh ngày hôm nay. Thì đầu tiên là em xin đại diện cho khách sạn Sài Gòn Mặt Liêu kính chúc anh chị là trong năm tình viên mãn đạt đoàn nghĩa phu thê. Rất cảm ơn anh chị và gia đình đã lựa chọn khách sạn Sài Gòn Mặt Liêu là địa điểm để ghi lại dấu ấn của ngày vui này. Và khách sạn Sài Gòn Mặt Liêu của chúng tôi thì không ngừng cải tiến và nâng cao để đáp ứng tốt nhất nhu cầu quý khách. Thứ hai thì xin cảm ơn quý khách và chúc mọi người là có một bữa tiệc ngon miệng và vui vẻ. Và sau khi ra về thì mọi người là vui lòng đi cửa chính. Nhà hàng và gia đình có chuẩn bị một phần quà nho nhỏ. Em xin chân thành cảm ơn. Đừng ngại ngần gọi tên em đi. Đừng ngại ngần gọi tên anh đi. Đừng ngại ngần gọi tên nhau đi. Mình cưới nhau đi. Chẳng chờ gì chồng ơi em đây. Chẳng chờ gì vợ ơi anh đây. Ngày tuyệt vời nào hơn hôm nay. Mình cưới nhau ngay. Yes I do. Anh sẽ mãi là chồng của em. Yes I do. Em sẽ mãi là vợ của anh. Hôn nhau đi em còn chờ gì. Hôn em đi anh còn chờ gì. Từ nay về sau mình chung bước đi. Yes I do. Anh yêu em hơn ngàn đắm say. Yes I do. Em yêu anh trong từng phút giây. Yêu nhau đến mãi về sau. Bên nhau đến khi bạc đầu. Mình sẽ hạnh phúc dù ở nơi đâu. Chỉ cần có nhau. Yes I do. Anh sẽ mãi là chồng của em. Yes I do. Em sẽ mãi vợ của anh. Hôn nhau đi em còn chờ gì. Hôn em đi anh còn chờ gì. Từ nay về sau mình chung bước đi. Yes I do. Anh yêu em hơn ngàn đắm say. Yes I do. Anh yêu em trong từng phút giây. Yêu nhau đến mãi về sau. Bên nhau đến khi bắt đầu. Mình sẽ hạnh phúc dù ở nơi đâu. Chỉ cần có nhau. Một lần nữa để chúc cho sân bay của chúng ta cho hạnh phúc. 1, 2, 3.
mời. 1, 2, 3, vô. Sóng gió sẽ về với mấy ngàn, dậy đi yêu thương, ta hãy khép mi nỗi buồn. Sâu thẳm trong mắt em là ánh mắt của anh, nhìn em âu yếm những xung động trái tim yêu mến. Đêm nay hai ta sẽ chung sống suốt đời, phải không em ơi? Anh ước mong lâu lắm rồi. Suốt đời và mãi mãi chúng ta khắc tên mình với nhau, để rồi mai về sau sáng lấp lánh dù cho thế nào. Sóng gió sẽ về với mấy ngàn, dậy đi yêu thương, ta hãy khép mi nỗi buồn. Sâu thẳm trong mắt em là ánh mắt của anh, nhìn em âu yếm những rung động trái. Sẽ chung sống suốt đời, phải không em ơi? Anh ước mong lâu lắm rồi. Suốt đời và mãi mãi chúng ta khắc tên mình với nhau, để rồi mai về sau, về sau sáng lấp lánh dù cho thế nào. Nơi hoang hoang thơ mộng vàng, cho hai đứa con là sống với nhau. Giờ con học
sự là con rất là ngu, không biết nói gì. Mà con sẽ hát tặng vợ con một bài hát. Hãy subscribe.